Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm chủ trì họp tiểu ban nhân sự Đại hội 14. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, trưởng tiểu ban chủ trì phiên họp tiểu ban nhân sự Đại hội 14 của Đảng. Sáng ngày 21 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 14 của Đảng đã chủ trì phiên họp thứ 2 cho ý kiến đối với dự thảo báo cáo tổng kết nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 và xây dựng phương hướng công tác nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 14. Dự thảo tờ trình Bộ Chính trị tổng kết công tác nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 và phương hướng công tác nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 14. Dự thảo phương hướng công tác nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 14 để trình xin ý kiến Bộ Chính trị trước khi lấy ý kiến góp ý của cấp ủy, tổ chức, cơ quan theo quy định. Tham dự phiên họp có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Lê Minh Hưng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú và các thành viên tiểu ban nhân sự. Sau khi các thành viên trong tiểu ban thảo luận, cho ý kiến về nội dung trong dự thảo các văn bản trình ra tại phiên họp, phát biểu kết luận, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 14 của Đảng nêu rõ, tiếp tục quán triệt sâu sắc, thống nhất nhận thức về vị trí, ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của công tác cán bộ và việc chuẩn bị nhân sự Đại hội 14 của Đảng, kế thừa tư tưởng, định hướng lớn và cụ thể của cố Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên trưởng tiểu ban nhân sự tại phiên họp thứ nhất. Đặc biệt, phải lấy kết quả tổng kết nhân sự Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 để làm cơ sở quan trọng xây dựng phương hướng nhân sự Đại hội 14 của Đảng. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm yêu cầu công tác nhân sự Đại hội Đảng phải làm khẩn trương, thận trọng, phải bảo đảm sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng, phải bảo đảm duy trì vai trò lãnh đạo, tầm quyền của Đảng. Nhân sự được xem xét lựa chọn phải là cán bộ có năng lực lãnh đạo, trình độ chuyên môn, có uy tín trong dân, trong Đảng. Quá trình chuẩn bị nhân sự phải bảo đảm sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, thường xuyên, liên tục, chặt chẽ, dân chủ của Ban chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy, tổ chức Đảng phải đặt lợi ích của Đảng, của quốc gia, dân tộc, nhân dân lên trên hết, trước hết. Nhấn mạnh, nhiệm vụ của tiểu ban nhân sự là đặc biệt quan trọng, khó khăn, nhạy cảm, cùng với tiểu ban văn kiện và các tiểu ban khác quyết định thành công của đại hội. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm lưu ý các thành viên tiểu ban tiếp tục dành nhiều thời gian để chỉ đạo, cho ý kiến về các công việc quan trọng của tiểu ban. Một số hình ảnh tại phiên họp.